Đầu tiên thì sẽ cho 3 quả trứng này. Này ông xã vào bếp nha. 3 quả trứng. Cho sữa chua vào nhá, sữa chua mà không đường nhá. Cho đảo đều này. Tiếp đấy là sẽ cho 350g bột mì này. Thì đầu tiên là mình sẽ cho một ít một vào nhá, đảo đều này. Thì đảo thì đầu tiên mình đảo rất là từ từ nhá. Tiếp đến này sẽ cho dầu ăn này. Ở đây 150g dầu ăn nhá. Cho vani vào này. Ba mươi ml vani này. Sau đó cho bột nở vào này. Cho đường vào này. 200g đường nhá. Đây là cái khuôn nhá, thì bây giờ chồng mình sẽ cho 1 kg dầu ăn này vào cái khuôn này. Tiếp tới là lấy một cái tờ giấy để lau đảo đều đi, lau bôi đều đi cho nó khỏi dính. Cho cả bên trên bên dưới nhá, tất cả luôn. Sau đó thì cho bánh vào trong khuôn. Đấy, mọi người lắc nhé, lắc một chút này. Đấy, sau đó thì sẽ để trong lò nướng. Và đây là kết quả làm bánh của nhà mình nhé mọi người. Bánh rất là ngon. Mọi người nhìn thấy không? Bánh rất là chín, rất là đẹp này. Nhìn bánh rất là hấp dẫn. Mà món này làm rất là dễ nhé cả nhà. Bây giờ thì chồng mình sẽ cắt bánh để cho mọi người xem ở bên trong nhé. Mọi người thấy không, nhìn bánh này rất là ngon, chín này, rất là đẹp luôn. Mà trẻ con rất là thích nhá. Làm món này rất là dễ. Chúc mọi người ăn ngon miệng. Để được tiếp tục theo dõi các video của mình thì mọi người hãy đăng ký và chia sẻ các video của mình nhé, để mình có động lực để làm các video tiếp theo.
Xin chào và hẹn gặp lại.